nghe dù bài hát rất là hay nhưng mà chỉ nghe hát hoài á thì nó cũng không được hay. Vì vậy chúng ta đổi cái hay bằng một cái trò chơi nhỏ nhỏ. Tôi hy vọng rằng các bạn, quý vị ở đây sẽ trẻ thêm 2 tuổi. 10 tuổi, 10. À, trò chơi rất là dễ thương mà rất dễ lắm. Ai cũng có, tôi nghĩ ai cũng có thể làm được cả. Chúng ta có 10 con tay. Cái câu bài hát như thế này: một con tay nhung nhích này, một con tay nhung nhích này, một con tay nhung nhích cũng đủ cho ta vui rồi. Thì cần một ngón nhung nhích là vui rồi, đúng không? Rất dễ. Bây giờ hai ngón thì chúng ta làm hai chuyện nhung nhích. Tôi nói ví dụ, hai ngón tay nhung nhích này, hai ngón tay nhung nhích này, hai ngón tay nhung nhích cũng đủ cho ta vui rồi, đúng chưa? À, bắt đầu. Tay đâu? Các bạn tay đây. Tay đâu? Tay đâu? San Diego cái biển biển là gió lộng muôn phương, mà tại sao đã nói yêu quá vậy? Tay đâu? Tay đâu? Một ngón tay, hai, ba. Một ngón tay nhung nhích này, một ngón tay nhung nhích này, một ngón tay nhung nhích cũng đủ cho ta vui rồi. Ê! Hai ngón tay nhung nhích này, hai ngón tay nhung nhích này, hai ngón tay nhung nhích cũng đủ cho ta vui rồi. Ba ngón tay nhung nhích này, ba ngón tay nhung nhích này, ba ngón tay nhung nhích cũng đủ cho ta vui rồi. Ê! Một ngón tay nhung nhích này, một ngón tay nhung nhích này, một ngón tay nhung nhích cũng đủ cho ta vui rồi. Năm ngón tay nhung nhích này, năm ngón tay nhung nhích này, năm ngón tay nhung nhích này, sáu ngón tay nhung nhích này, sáu ngón tay nhung nhích này, cho ta vui. Mà gần như là một trong những dòng ca nam chính của đoàn. Anh là một cựu sĩ quan hải quân, anh là một họa sĩ, anh là một kiến trúc sư, và anh là một là nhà báo. Chúng tôi xin giới thiệu quý vị, anh Phạm Bách Phi, Yuka Phạm Bách Phi, đã gia nhập Yuka từ khi qua Mỹ, coi như vẫn còn mới rời khoảng 7 năm rồi. Xin mời quý vị trong một tràng vỗ tay giới thiệu anh Phạm Bách Phi. Xin cảm ơn anh Trương Xuân Mẫn đã có lời giới thiệu quá yêu ái, làm mặt tôi nó hơi đỏ. Và xin đặc biệt được hát hôm nay với trái tim của một người du ca bình thường, tức là ý thức sâu đậm về quê hương đất nước. Thưa quý vị, hiểm họa xâm lấn của Trung Cộng gần kề, khỏi tay đảng cộng sản, để toàn dân Việt Nam có quyền tự quyết lấy vận mình của tổ quốc mình. Nhạc sĩ Từ Yên đã viết lên một ca khúc với tựa đề Hát cho Việt Nam một. Xin mời quý vị thưởng thức sau đây. Trả lại cho tôi non sông Việt Nam, trả lại cho tôi giang sơn hùng vương, trả lại cho tôi anh linh bạch đằng hồn thiêng nước Nam, trả lại cho tôi Nam Quang Hoàng Sa, trả lại cho tôi quê hương tự do, trả lại cho tôi vinh quang làm người Việt Nam.
xưa. Buồn câu Nam Bắc phân ly, bao nhiêu năm qua về nô không thấy mặt trời. Tự do chi đây, sao tù đầy cho người yêu nữa. Đồng lòng chi đây, hay lòng lừa bán đất Việt Nam. 20 năm xưa mang hận thù sâu xé quê hương, rồi 30 năm sau đem biển Đông dâng hiến giặc Tàu. Còn bao nhiêu lâu cho Việt Nam thôi nhục kẻ nai hoa, và còn bao lâu cho dân tộc mình được thấy tương lai. Đòi lại đi tôi non sông Việt Nam, đòi lại đi thôi Giang Sơn Hùng Vương, đòi lại đi thôi anh linh Bạch Đằng diệt quân xâm lăng. Đòi lại đi thôi Nam Quang Hoàng Sa, đòi lại đi thôi quê hương tự do, đòi lại đi thôi vinh quang làm người, làm người Việt Nam. Đòi lại đi thôi vinh quang làm người, làm người Việt Nam. Còn những ca Senego Thành Lộc thì tôi xin giới thiệu một quý vị, một người mà cũng vào những ca cách đây 45 năm rồi. Đó là chị tôi mới gặp chiều hôm nay, chị cựu dân cơ viên của tôi là chị Nguyệt, phải chị Thanh. Nguyệt, chị Nguyệt đứng dậy cho mọi người chào. Thì đây là cư dân của Senego. Một phát hiện rất là quan trọng. Thưa quý vị, quê hương đã nghìn trùng đôi ngả, bất đắc dĩ chúng ta coi như đã mất quê hương. Lòng nhớ thương đất nước luôn luôn canh cánh bên lòng, nghe tiếng quốc kêu bật tiếng tưởng tiếng lòng mình. Nước ơi, đất nước ơi, đất nước ơi. Xin mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm Tiếng Quốc Kêu, hợp ca 4 giọng Nam. Bác sĩ Hoàng Vân và Quỳnh Minh Quang. Quốc kêu là quốc, là muốn tiêu so kè. Quốc kêu hoài, đời này từ đêm xót xa. Quốc kêu càng tiên, nào ai nghe được hay chăng. Tiếng quốc kêu từng đêm náo đồ. Nước nước non là nước, là nước non quê nhà. Nước non còn là nhờ tiền nhân đắp xây. Nước non chìm đắm làm sao vui được ai ơi. Hãy lắng nghe lời gọi núi sông. Quê hương đang chờ ta, con sông đang đợi ta. Cớ sao ta ngồi yên ngóng nhìn. Tim anh như lửa nóng, tim tôi đang sục sôi. Bao nhiêu tình yêu nước tràn ngập. Anh ơi trông chờ ai, em ơi mong đợi ai. Hãy đứng lên vì non nước nhà. Tương lai trong lòng ta, muôn con dân Việt Nam. Chung tay về dưới Việt Nam. Quốc kêu sao hè, quốc kêu hoài, từ nay từng đêm xót xa. Quốc kêu cả tiên, nào ai nghe được cái chăng. Tiếng quốc kêu từng đêm náo đồ. Nước non là nước, là nước non quê nhà. Nước non còn là nhờ thiên nhân đắp xây. Nước non chìm đắm làm sao vui được ai ơi. Hãy lắng nghe lời gọi núi sông. Cơ sở
đông